Hello anh em. Hôm nay chúng ta sẽ chơi cái trò Cauldron Lake 2 này ha. Đổi gió một chút. Đây là một cái tựa game kinh dị phá án. Mình cũng mới kiếm được thôi. Thôi, không dài dòng nữa. Triển luôn nhá. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Trông khá là giống Keanu Reeves nhỉ. Keanu Reeves là trong cái series John Wick đúng không? In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. Ồ, con hươu này nó nằm ngang ở trên cái mặt nước And ạ. monsters wear many faces. Tiếng hơi to nhỉ. Giảm tí không tí đến cái đoạn nào nó kinh dị nó nhảy ở trước mặt thì hết cả hồn. Rồi, một thanh niên nào đây? Đang trần như nhộng, thức dậy ở trong một cái vũng nước ở cạnh cái ven sông đúng không? Đây, mình vào vai cái thanh niên này hả? Khung cảnh thì tối tăm mù mịt, người thì chẳng mặc cái đồ gì, trông lại còn vất vưởng này nữa. Trông có tối tăm thế nhỉ? Can you hear me? Như trên kia có người đang soi cái đèn pin xuống ha. Nó đi mất rồi. Thề luôn, kiểu đéo thì tí nữa cũng có con nó nhảy ra khỏi trước mặt mình cho mà xem. Ngắm nghía tí ha. Trời đất thì tối tăm mù mịt, sương mù thì đầy. Trông đồ họa là trông được ha. Rồi, bắt đầu thấy có hiện tượng rồi đấy. Ui, tiếng đéo gì ấy? Trông ghê vãi cả trưởng à. Ui, ui, con hươu anh em ạ. Ui. Rất ca mình. Tôi đã chuẩn bị tâm lý trước để mà chơi mấy cái game này vào buổi đêm rồi ấy mà nhiều quả nó bất ngờ không biết đâu một lần. Nhìn sợ vãi. You can sprint by talking LS.
Speed nó là chạy nhanh đúng không nhỉ? Ôi, cái gì đấy? Có mỗi lối này thôi đúng không? Đây rồi, có người đây rồi. Ui, nó cầm dao anh em ạ. Ôi, nó xiên rồi. Ủa, đây là nhân vật chính ấy hả? Nó vào cái bị nó chói, nó cho lên bàn mổ rồi này. Ui. Nhân vật chính kiểu gì mà vào cái nó làm cho nó nháy nằm xuống rồi. Rồi có hai đứa nào nhìn thấy Go đúng không? Một đứa tên là S đấy. Có thể là Edward hay là S gì đấy. Như vậy thì cái thằng vừa đấy không phải nhân vật chính anh em ạ. Giới thiệu game thôi ha. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. Đây là cuộc hội thoại giữa I'll hai let mẹ you get con back đứa to nào the đấy. show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Kiểu như một bộ phim ấy nhỉ anh em nhỉ? Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Nó có một đoạn Where she khởi gets đầu that from? giới thiệu game. Sau đây là hai nhân vật này, khả năng là hai nhân vật chính ha. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Làm game hình đẹp như thật đấy nhỉ? Lá cây ở dưới kìa.
deputy was supposed to be here to show us to the Đây là hai crime nhân viên scene. FBI đúng không? There's the car, so where's the deputy? À, như vậy là mình sẽ vào I'll check out that map. vào vai của FBI này đúng không? Return one invitation. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Được cái map. Đây đây đây. Đây là location của mình ha. Ok này. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Có tiếng gì đó hả? Hey, over here. À đây rồi. Cái này trông như kiểu một cái trạm kiểm lâm nhỉ? Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming No by to entry. take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Ok. Trong cái câu chuyện này là như này, đây là hai cái nhân viên FBI. Thằng kia tên là Casey, còn nhân vật chính là mình đang điều khiển đây là tên là cái gì nhỉ? Anderson hay sao ấy. Thì đang đến điều tra về cái vụ cái xác hôm qua, cái đoạn đầu game ấy. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Case board. Ok này. The Mind Place. The Mind Palace là cái ở trong tâm trí của cái nhân vật nữ này ha. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. À, Facts are on the board. nó xây dựng một cái phòng này là cái phòng nội tâm của cái nhân vật nữ này. Thì ở đây có một cái My Board này. Cái này giống như kiểu mọi người các bạn xem phim của Mỹ ấy, thì có các điều tra viên thì họ sẽ gắn những cái thông tin về cái vụ án ở trên tường này đúng không? Kiểu như vậy. Đây là tất cả những gì mà mình đã biết về những cái vụ án trước đây. Bao gồm ở trên là victim kìa, là các nạn nhân đúng không? Đây, victim ở trên là các nạn nhân này. Murder method là cái phương thức gây án. Rồi. Cái dưới này là killer profile là cái hồ sơ, những cái thứ liên quan đến hung thủ ha. Rồi, tạm thời thế đã. Cái map này lấy được rồi này. Vào được cái tâm trí rồi, ok. Tiếp. Close to cracking it?
We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Nó bảo này, vào cái phòng tâm trí ấy, nói chung là nó đi vào cái nội tâm ấy thì nó sẽ không pause cái game ha. Cho nên là hãy vào đấy ở trong những cái khúc nào mà nó chỉ nó không có cảnh hành động ấy. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Dung cảnh vẫn được nhỉ. Đồ họa đẹp. Nhảy xuống này. Có nghĩa là theo mình hiểu thì đây là mình sẽ vào vai của FBI đi điều tra cái xác chết kia đúng không? Truy tìm hung thủ. Rồi là một cái tổ chức thần bí nào đấy. Vừa nãy cái thằng gác cổng ở chỗ kiểm lâm kia nó bảo là đi xuống dưới đồi đúng không? Xong rồi đi quanh cái hồ thì sẽ tìm thấy một cái store. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Đây là mình nói mấy câu dốc à? Nói chung là cảnh đẹp như thế này phù hợp với cả một vụ murder là vụ giết người đấy. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Có tiếng người này. General Store, Cauldron Lake. Đây, gặp lại cái thằng vừa nãy đúng không? Deputy Thornton đúng không? That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Nó đang bảo là cái xác ở phía đằng sau của cái store này. Come on, I show you. Là đi vào đây tao cho mày xem đấy. FBI, huh? Tao FBI đấy. Ngầu phết nhỉ. Đi săn mấy thằng sát thủ đúng không? Có cả thông tin về UFO. Nói chung đây là một số cái câu dốc của người Anh. Nếu mà mọi người anh em mà quen với các cái văn hóa của người nước ngoài ấy, thì những câu dốc này có thể gây cười được ha. Investigate the crime scene. Thanks, deputy. No tarp. Đó. Đây là cái xác hôm trước, lúc ở đầu game này. Does this fit the MO of the previous murders? Nó đang giữ hiện trường lại và đánh dấu các thứ này để cho mình tìm hiểu đúng không? Examine the corpse. Đây. Body is positioned on the table. Ritualistic. Vào cây spot này. Ấn nút lên này. Gắn lên tường. Ok. Đây là mình đang chui vào trong cái tâm trí. Rồi. Y là gold. Ok này. You can collect clue from the body to progress investigation đúng không? Ok này. Chụp lại các cái bức ảnh của các cái hiện trường này ha. Inside stab wound, chest cut open, heart removed. Rồi. Ấn nút lên. Gắn lên tường đúng không?
Ok này. Đây là các bức ảnh về cái nạn nhân. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Rồi. Tức là trước khi mà xảy ra cái vụ án này là có 3 cái vụ án rồi, và cái phương thức giết người thì nó cũng gần giống như là cái vụ án này. Cho nên là nhân vật chính này đang liên hệ với cả những cái vụ án trước. Nói chung là cái game này thì theo mình thấy thì có vẻ như là mình sẽ tham gia vào cái điều tra hình sự. Thế còn các yếu tố mà rùng rợn thì để từ từ tí xem nào ha. Learn more about the victim. Learn more about the killer. Ok này. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Rồi. Large amount of blood on the table. Có máu ở The trên victim bàn này. died here. Multiple people were here. Có Multiple nhiều vết chân killers. đúng không? Đấy, nó đang suy luận nhé. Anh em có thể đọc qua nhé. Đây này. Vừa nãy là nó bảo là có vết máu ở trên bàn, là bắn ra ở đây, là nó từ cái vết mồ, vết đâm ở trên ngực cái kìa, máu nó bắn ra. Thì nó suy luận là đối phương là còn sống và bị bị trói lên bàn này, sau đó mới bị hại đúng không? Cái chỗ này nó là có nhiều bước chân kìa, nó bảo là có nhiều người tham gia vào cái vụ án này ha. Tiếp này. Ở đây có một khẩu súng hay là cái gì đó đây này. Someone left in a hurry. Knock the tripod over. Tức là có một người nào Was it for vội a vã. camera? À, đây là cái chân camera. Cái chân này đỡ camera này. Và nó bảo là có một người đã vội vã rời đi ở cái chỗ này. Tiếp. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Có người đã uống bia ở đây. Có nghĩa là nó bảo là cái đám murder thủ phạm này nó đã đợi sẵn ở đây rồi. Ok ha. Bây giờ tiếp tục là vào trong cái cây sport này. Mấy cái này vừa mới lấy được này. Gắn vào đâu? The killer. À ok. Cái này là heavy blood on table là victim đúng không? Theo mình hiểu là như vậy. Gắn vào đây này. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Rồi, có nhiều bước chân là có nhiều người, có nhiều killer. Ok này. Tiếp. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ok. Vừa hỏi về cái thanh niên này thì cái nạn nhân tên là Nightingale và đã rời khỏi cái thị trấn này hay là chuyển đến gì lúc đấy mình chưa nhớ rõ lắm. Đại khái là thằng này biết được cái thằng Nightingale này từ 13 năm trước và sau 13 năm rồi là không có tin tức gì. Và Nightingale thì là một người để biết một người biết người quen của cái thằng đồng sự này. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Gặp một vài lần ở Quantico kìa. Cases together. Chưa bao giờ làm việc cùng nhau. Went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Ok. Nó nói sơ qua về cái nhân vật của Nightingale này. I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago.
2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Victim này, Nightingale đúng không? Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Đấy, nó bảo là một ex-FBI có nghĩa là nhân viên cũ của FBI ha, đến cái thị trấn gì đây này, 13 năm trước. Cái này quẳng vào đâu? Đây ha. Đây là những thứ bên lề. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Bây giờ đang là suy luận này. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Rồi, nó suy luận ra là cái Nightingale này là đến từ cái hồ trước khi mà bị giết đúng không? Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Rồi. Ok. Tạm thời thế đã. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, Rồi. right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Như vậy là con này tên là Anderson thì phải. Đang suy luận là cái Nightingale This one of your hunches, nó đến từ cái hồ. Bây giờ mình sẽ về đi thăm quan sát cái hồ một chút ha. Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots Ui. of questions. Lots of Chim bay à? answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. Đây có cái gì đây? There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense.
A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Rồi. Nó tìm thấy là nó nghĩ là có một cái gì đó ở trong ngực của cái thằng Nightingale này, ở cái xác ấy. Và nó phải tìm ra được một cái tìm ra một cái gì đấy. Hello Hân, hello Vũ nha. Nào, xem là nó là cái gì. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Cái này gắn vào đâu? Đây à? Rồi. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Return to Borai phone. Ask the body to move the body. Casey, Okay. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Rồi. Whoever wrote that page made sure Ủa, it nó read chạy like nhanh a như nào nhỉ? story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Ở đây có cái gì này? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Trèo lên đây à? Witnesses to their design? Thôi cứ đi theo thằng này đã ha. All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late.
I'm already hooked. I need the next chapter. Không thể đi nhanh hơn được à? Nó cứ đi bộ này. Đây là camera này. Cái này là chú này né cái gì đấy à? Đèn pin này. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those Rồi, big nó vừa nói là ở trên người thằng này có cái gì đó ở trong ngực ấy. Just like I said. Phải về đây tìm đúng không? Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Rồi. Shortcut key, cái này nó là một cái nó là một cái key, một cái cổng nào đó để mà đi về đến cái chỗ đỗ xe ha. Đây à, chắc là cái chỗ này ha. Nó vừa bảo là một cái shortcut key, có nghĩa là một cái chìa khóa ở một cái cổng lối tắt để đi về cái parking lot này. Là cái chỗ này là vừa có cái xe của mình này. Đây. Thì bây giờ mình sẽ đi ra chỗ này ha, thử xem có được không. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Đâu? Đây, đi thẳng cái này đến trước mặt này luôn này. Đó. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Cái này nó phải có nút chạy nhanh chứ nhỉ? Cứ đi chậm này nhiều lúc là hơi bị khó chịu nha. Để mình thử di chuyển bằng cái này xem được không nhá. Đây này. Mình đang chơi bằng tay cầm ha. Thì đây là nếu mà di chuyển bằng chuột phím các thứ thì nó tracks leading to a dead end. A tripod for a camera to record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Đấy, có chạy nhanh mà. Để nghiên cứu xem thử nếu mà chơi bằng tay cầm thì chạy nhanh như thế nào. Tại vì chơi với game kinh dị thì mình không muốn chơi bằng bàn phím cho lắm, vì muốn ngồi xa cái màn hình. Đôi lúc cái màn hình nó to quá thì nó lại có nhiều pha mà ngồi gần quá nhìn nó bị đau mắt, rồi là bị cảm giác như kiểu buồn nôn đấy nếu mà chơi những cái game nó quá kinh dị chẳng hạn. Hoặc nó sẽ phải vận động và quay màn hình nhiều. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Rồi, bây giờ lên xe đi về cái Brighton Falls ra. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before.
Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Ok, đi về cái thị trấn Mountain Falls này ha. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Để mình điều chỉnh tí nhỉ. Cái phần option này, trong control này. Đây, cái phần sprint này nó là cái chạy nhanh. Toggle là LB là... Đấy, còn xem cái nút RB nó là cái gì? Flashlight boost. Hay bây giờ thế này đi, mình sẽ gán cho cái phím ở đằng sau là nút phím flashlight đi. Phím này đi ha. X. LS phím gì ta? Làm sao để chạy nhanh nhỉ? Bây giờ chạy nhanh thì nó sẽ là cái phần di chuyển bằng cái cân rồi. Cân analog rồi. Thế thì chơi bằng cái cân này thì nó sẽ bị thiếu một vài nút này. Flashlight toggle và flashlight reload này. Hay là mình thử chơi bằng bàn phím ha. Mình cái hiện tại mình đang chơi bằng cái tay cầm. Tại vì muốn ngồi xa cái màn hình một chút cho nó đỡ bị nhiều lúc bị hoa mắt ấy. Cái này là left shift là chạy nhanh thì đúng rồi. Nhưng mà cái này LS nó là bấm xuống thì làm sao mà di chuyển được nhanh kiểu đấy ta? Thử nhá. Đây. Bấm xuống không di chuyển được. Nhưng mà nếu mà chơi bằng bàn phím ấy thì nó sẽ có chạy nhanh được ha. Ví dụ như này. Đấy, nó chạy nhanh này. Rồi là di chuột các thứ này. Camera này. Súng các súng gắn phím nhanh này. Cái này là chạy này. Flashlight là nút E. Đấy, chạy nhanh cái này nó sướng hơn hẳn. Có lẽ là cái game này nó chưa được tối ưu cho tay cầm ha. Thôi được rồi, tạm thời thì cứ chơi bằng cái bàn phím tí đã. Control này. Quick slot 1 này. Tab là sẽ vào bên cây sport đúng không? Ok, rồi thế mình sẽ chơi bên bàn phím ha. Bây giờ sẽ thoát cái tay cầm ra một chút.
Rồi, control là goal này. Tab là exit này. Thế còn vào cái phần tâm trí như nào thì chưa rõ ha. Man, it is sweating in these suits, isn't it? Charlene, are you as comfortable as I am? You don't think the amount of hot Interview with the witnesses at the I dinner. don't know what you're talking about. I'm in hell. Swamp-ass city. change of topic, please? Đó, chạy nhanh này nó đi nó có vẻ nhanh hơn hẳn đúng không? Oh dear. Cute. Đấy, chạy nhanh rồi thằng kia bên nó cũng chạy nhanh theo mình luôn kìa. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. Tới FBI đây. Nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Cái gì? Đây là ông cảnh sát trưởng Moriker của thị trấn này Nice ha. to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Chào với Alex tiếng đàn nhá. Casey. Tim Breaker. And let me just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Nó bảo là sẽ vào phỏng vấn hai cái đứa gì ở phía bên trong kia. Đây này, interview the witness at the dinner này. Known victims go missing. Con người nộm này thấy FBI đưa tay chặn hả? Đúng. Vừa nãy nó chặn vào tay mình. Đi loanh quanh ngắm cảnh tí thôi anh em nhỉ? Không đi xuống dưới à? Để xem cái mức độ chân thật của game này như nào ha. Đây là người dân này. Đây là hai cái hình nộm đúng không? Không phải đâu anh em ạ. Không phải đâu. Cái này là người ở trong cái phần đội cái này lên đấy. Nó là một cái giống như kiểu một cái người đứng làm mua vui rồi là quảng cáo cho một cái cửa hàng nào đó thì nó hay có cái này ha. Đó, nhảy này. Cảm giác như người thật đấy nhỉ? Hey, slow hustling. Rút súng ra dọa nó được không? Come to Coffee World. The thrills never end and the coffee never stops pouring. Now it's 10% off all your coffee. Đây, nó đang quảng cáo về cái quán cà phê đấy. Chỉ có 9 cent tức là 10 xu một 10 xu một cốc thôi đúng không? Đây này quán coffee kìa, OD kìa. Bây giờ mình sẽ vào đây để interview là phỏng vấn hai cái đứa nào đấy ha. Đây à? Hello. Không phải à? Trong này có gì không? Có đè lên nào nào. Ô, FBI to nhỉ? Vào quán nhà người ta ông cứ thế ông sộc vào xong rồi là sộc vào xong rồi là mò vào từng phòng ấy hả? Cái này là cần một cái khóa ha. Cần cái chìa. Trong này có gì không? Nhà vệ sinh à? Ô, đi vào vệ sinh nam làm gì? Hello Mỹ Xuân. FBI là nữ, ông đi vào đây là vệ sinh nam anh em ạ. Xe cái. Bật điện đây ngay nào. Bây giờ mà nó thiết kế cái game này cho ngồi xuống mà tè luôn thì đúng là đỉnh đấy nhở. Ok. Không có gì lắm. Bây giờ vào cái nhiệm vụ chính này. Interview the witnesses at the dinner. Ok ha.
À đây. Ah, they were the bookers. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine. Ồ, cái thằng S này nó là cái thằng chụp được ảnh cái vụ giết người này. À, bây giờ đang đi điều tra hai đứa này ha. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting Đây nó đang bảo weird ấy, shit at us. có một He thằng must have been on something. khỏa thân chạy từ trong cái hồ ra, mà nó có biểu hiện khá là lạ thường ha. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. À, hai đứa này là hai cái đứa mà nó call the cops ấy, tức là gọi cảnh sát báo về cái vụ án kia. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Bọn này nó bảo là nó tìm thấy một cái khá là tệ ha. Nhưng mà con bé kia nó lại ngăn lại, không biết là có lý do gì. The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is two triangles. Bây giờ lại chui vào tâm trí ha. Nghiên cứu về cái từ the call of the tree của cái hai đứa kia. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Nó bảo là cái thằng kia tìm thấy một cái necklace, là cái vòng đeo cổ. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Map này. Mình vừa lấy được cái map của thị trấn này thì nó ra đây đúng không? Nó hiện ra đây. Ok này. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing to me. Đó. Đây, là hai đứa kia nó lấy được cái necklace, là cái vòng đeo cổ cái đám kia ha. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear fest. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. Người quen à? I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. What? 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 You're mistaking me for someone else.
If you say so. Ok, cái câu chuyện là cô hầu bàn kia tên là Rose và là một người quen của Saga này, Saga Anderson. Thì Rose bảo là có nhớ cô ta không, và nhắc lại cái câu chuyện cũ của cái cô Saga này, Anderson này, là có một cái vấn đề khá là xấu xảy đến với cả con gái của cô ta ha. Thì hiện tại bây giờ có thể là không nhớ, Anderson bảo là không nhớ. Thì Rose mới nói là có thể đây là một cái hiện tượng mất trí nhớ tạm thời và cô ta hay xem ở trên TV. Thì có thể đây là một cái đầu mối gì đấy liên quan đến cái trí nhớ hoặc là cái ký ức của cái nhân vật Saga Anderson này ha. Rồi, ok, tạm thời thế đã. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. The wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guest. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Đấy, chơi bằng chuột này nó có một cái vấn đề là khi mình di chuột nhiều thì nó sẽ bị hoa mắt. Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Rồi, bây giờ đi đến cái office đúng không nhỉ? Đây là cái trụ sở cảnh sát ha. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Rồi, trước đi, sir. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. So Bên we đấy share a là morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. là cô này cô mới nhờ người gọi điện đến cho cả ông sheriff này, cảnh sát trưởng này, đưa cái xác về để nghiên cứu ha. Và bảo là ở trong ngực của cái xác này nó có một cái gì đó. Chắc là ở cái chỗ vết đâm ấy, về nghiên cứu cái đoạn đấy ha. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Thôi không mở nữa. Okay. Let's take a look at our patient. Rồi. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Aha. They did leave something inside his chest. Ui. Zoom vào nhìn ghê vãi. Defensive wounds. He put up a fight. Time to see what Nightingale's body can tell us. Bây giờ là nghiên cứu cái xác này xem là nó có cái gì ha.
No. Lý do để chết này là bị đâm này, tay bị làm sao đó này. Cái này nó vừa bảo cái tattoo gì đấy. Có một cái dòng chữ ở dưới cái da. Thì chắc là đang đoán là tattoo ha. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. Is it some kind of tattoo? Is to smother to read. Tức là có thể đấy là một cái kiểu của một cái hình xăm gì đó ha. Something in his chest. Did the killers leave it there? F là case. Cái này cho vào đâu? Keep trying. À đây, cho vào đây. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Think, Saga. Cái này cho vào đâu ha? Đầu hưu này. Đây không phải. Đây không phải. Thế cho vào đâu? Countries were wearing deer masks. No. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Nó có một cái gì đấy mà nhét ở đây à? Đây này. Countries were wearing deer masks. Đây. Đó. Cái này thì mình đã gắn hết lên rồi đúng không? Nói chung là cũng không cần hiểu quá nhiều, quá kỹ đâu. Nó có một cái hồ sơ vụ án này thì có cái gì mình cứ quẳng hết lên thôi. Ok, sẽ căn là tree xong rồi. Murder, ở đây là vụ án ở cái Cauldron Lake kia. Là đã xong rồi ha. Gold Examine the chest cavity. Ok này. Rồi, đã moi được cái gì ở ngực có ra rồi đúng không? Một mảnh giấy. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nó có chất liệu giống cái tờ giấy mà tìm ở cái hồ á. Didn't see her.
The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Ông này ông có một vài cái kiểu giấy đấy ha. I have them right here. No, wait. Biến mất luôn cơ mà. What the hell? Ôi, nó ngồi dậy kìa. Cái thằng kia nó bị moi cái tim ra, nó vẫn sống kìa. Không chuyên nghiệp tí nào, bốc tờ giấy không mang ra tay à? Nó lấy nhíp nó gắp ra mà. Could not see into bright light. Rồi, khẩu súng bị văng ra ngoài cửa rồi. Ôi, nó chặn luôn ngoài kìa. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Try to stay the light to avoid being detected by enemies. Tức là nó bảo là phải đứng ở dưới cái ánh đèn đúng không? Để mà không bị phát hiện bởi đối thủ này. Ok này. Rồi, đứng dưới ánh đèn sao nữa? Everybody brought you here. He can't see me in the light. Nó không nhìn thấy được dưới ánh sáng này. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Khẩu súng ở phía bên này này. Safe havens will store some of your health. If you leave or attack from safe haven while in combat, it will become temporarily unavailable. Nó bảo là safe havens sẽ hồi máu cái gì đấy hả? Go. Go á? Chạy à? Có khẩu súng này. Ui. Từ từ nha. Cái phần ngắm này hơi nhạy. Aim sensitivity đây, cái này. Giảm hết xuống 20 ha. Ok này. Vanished. End of chapter. Ok, như vậy là vừa hoàn thành được cái chapter 1 rồi hả? Tiếp. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Đây có tờ giấy này. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation.
This is the case we must solve. Rồi, nó vừa nói là một người chết thì biến thành quái vật này. Quái vật thì sợ ánh sáng này. Rồi là cái gì đấy nhỉ? Cái tờ giấy thì đã nói trước được cái gì đó ấy. Nên là cái này là nó sẽ phải xử lý ha. Đây, các cái tờ giấy này nó sẽ đưa thông tin đúng không? Ok này. Case này. Doesn't make sense. Writing part of cái gì đó. Không phải ở đây ha. Cái này là cái gì? Nightingale was the only victim to become a monster. Cho vào đâu? Bên cạnh khuôn vàng á hả? Bên cạnh khuôn vàng là cái gì em? Đây á? Đây rồi. Ok này, tiếp đến cái gì đây? The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale Mấy cái hunted. đọc này skip đi ha. Radio follow you into the dark. Là cái gì? Trông là tạm thế ha. Đi loanh quanh xem còn cái gì. Cái này như kiểu đi lút đồ hả? Giờ nói chuyện với thằng này ha. Thế rồi, chắc không còn gì để lút nữa đâu. Có 3 tờ giấy mà cái ông này là vừa nãy là cái ông sheriff cảnh sát trưởng rồi đúng không? Ông lấy mấy tờ giấy. Xong rồi ông bị nằm xuống này. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Ok, như vậy là bọn này nó thảo luận với nhau là có một cái tổ chức gì đấy nó đang biến con người thành quái vật ha. Bây giờ sẽ quay lại cái Page places Nightingale back at Cauldron Lake. quay lại cái hồ đấy để điều tra tiếp. We need to head over there, stop him before anyone else gets hurt. Okay. Rồi. Check Nightingale at We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Rồi, bây giờ sẽ quay lại cái hồ đấy để đuổi theo cái thằng cái xác của cái thằng Nightingale ấy đúng không? Có gì để loot ở đây không?
Không có à? Thôi bây giờ mình cứ đi theo cốt truyện của nó đi ha. Bây giờ chắc là sẽ đi ra cái xe này chứ. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Không được dùng xe này à? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Của nó đâu rồi? We'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Hi. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Nó bảo là nó sẽ chạy loanh quanh tìm kiếm một tí đúng không? Xong rồi sẽ gặp lại nhau ở cái chỗ cái xe. Ok, thôi bây giờ cứ đi ra cái chỗ cái xe đi. Cái khúc này là để cho mình đi chơi loanh quanh này cho đỡ giải trí tí đấy mà. Radio à. Đi vào đây xem có gì không. Nó chỉ là đi loanh quanh để nhìn ngắm thôi đúng không? Chúng nó xây dựng một cái thế giới game thật sự là đẹp đấy nha. Cuộc sống rồi là các cái chi tiết cảnh vật này như thật ạ. Thôi rồi, lúc khác thì mình sẽ tham quan ha. Bây giờ sẽ chạy lại về cái xe đấy để mà đi tìm cái thằng đi về cái hồ đúng không? Rồi, hai thanh niên này vừa mới morning sheriff xong, bây giờ sheriff toi mẹ rồi. Cái xe hình như ở phía bên này này. Đây là cái quán cà phê gì đấy, vừa nãy mình phỏng vấn hai cái đứa, thu thập thông tin của hai cái đứa chụp được cái ảnh và lấy được cái necklace đúng không? Vừa nãy là cái xe mình đứng ở chỗ này mà. À đây. Thanh niên này đây rồi. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. The car can be used to travel between locations. Ok. Có nghĩa là bây giờ cái ô tô này nó sẽ dùng để mà di chuyển giữa các cái địa điểm. Ví dụ như là cái hồ với cả cái thị trấn vừa rồi đấy. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. Mình sẽ cố gắng xem liệu là đêm nay liệu có xong được cái game này không nhá. In their heads they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case I started. Lúc mà game thì đối với các anh em nào mà có cái sở thích về phá án hoặc là xem phim hình sự kết hợp với cả cái yếu tố rùng rợn thì có thể chơi được ha. Thì cái game này nó không giống như các cái game game kinh dị bình thường, là ví dụ như kiểu zombie hay là quái vật gì đó. Thì cái này nó sẽ thiên về cái hướng điều tra và xác chết rồi là máu me các thứ nhiều hơn ha.
Return to the hut. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Chạy đi, đỡ mất thời gian. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hello there. How are you folks doing? Those restricted areas. Hello. Don't do it. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. That's all for now. Rồi, trong cái câu chuyện này thì Let's get to the murder site, Casey. What'd you find there, Stephen? Nothing. hai cái thằng này đang sửa chữa cái điện gì đó, nhưng mà có một cái vấn đề là thằng kia nó biết một chút về cái vụ án này, cũng như là cái việc mà quần áo gì đó của cái cô Saga Anderson này ha. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Did I? Nó bảo là thấy cái symbol là cái ký hiệu này vừa là lúc trước đúng không? Nó là cái necklace ấy. Bare feet,
Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case. On it. If anything comes up, I'll radio you. Rồi ok. Thế là thằng kia nó sẽ ở lại, và mình sẽ đi theo cái dấu vết chân của cái thằng Nightingale này ha. Còn cái symbol này nó là giống cái dây chuyền mà hai cái đứa ở trong thị trấn cái nó nhặt được, xong rồi nó đưa cho mình. Bây giờ là mình sẽ đi một mình ha. Bây giờ là nhiệm vụ là gì? Follow the Nightingale trail, tức là đi theo cái dấu chân của thằng Nightingale này ha. Đây. Kiểu gì thì kiểu đéo thì tí nữa nó có quả nó nhảy ở trước mặt mình cho xem. Bắt đầu là thấy ghê ghê rồi đây các bạn. Đây có cái gì này? À, trèo lên trên thôi. Bắt đầu là có âm thanh ở đấy. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Ôi, lại còn mưa, lại còn tối tối nữa. Ui! I can feel something. Ui, con mẹ mày hết cả hồn. Nightingale isn't far. À, đạn dược này. Tự dưng nó nhảy quả sợ thật đấy. Cái gì đây? Nhà ga hả? Cái map này xem nào. Đây, mình đang ở đây. Chạy đến cái chỗ này sao? Phải thế không nhỉ? À, bắt đầu thấy rùng rợn rồi đấy. Cái chỗ này là cái chỗ mình vừa lấy đồ thôi. Giờ sao anh em? Đi theo dấu chân rồi sao nữa? Map này. Đây là hết đường rồi mà. Vòng lại đây à? Đây. Đi vòng vào đây đến cái chỗ chấm than này xem có gì không nhá. Chỗ này bị chặn đường rồi. Cái con mắt kia là cái gì ta? Option cái xem nào. EQ hay là đi đến đấy? Map ở đây nó là mờ à?
Witch Hood. Ok thì chạy đây xem có gì không nhá. Ui mẹ, có cái nhà. Đây có gì đây? The Witch Hood here, leave a witch like everywhere. A spirit may still haunt this place. Nó bảo là cẩn thận đấy, có cái ủa, linh hồn linh hiếc gì đấy. Đây có cái gì đây? Đồ đạc văng tùm lum này. Nhật ký à? Đạn hả? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Cái gì đây? Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. Tab là weapon upgrade hả? Cheesy crime books. À đây vào cái But he này. really hates the movies. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. Cái tròn tròn kia nó là vào cái mai cái tâm trí. Giờ mình mới biết. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Rồi. Explore the witch area. Đây, nhiệm vụ này. Explore the witch ladle area này. Witch ladle là cái nào? Đây. Witch ladle là cái chỗ này hả? Ok, giờ quay lại ha. Which ladle area? Đây à? Đi vòng vào đây à? Đây đúng không? À không phải. Ở bên trái mình mà. Cái lối đi này bị chặn rồi mà. Cái lối đi này bị chặn rồi. À đây. Wishladle đây rồi, ok. Nó bảo là đi khám phá, đi tìm hiểu cái khu này ha. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Này nó cũng liều thật. Một mình nó đi vào đây vậy. Flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut.
Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Locate the witch hut. Là cái chỗ vừa nãy đúng không? Đây, mình phải quay lại cái chỗ này hả? Vừa nãy là mình đứng ở đây rồi. Vào là cái chỗ chấm than. Đây chỗ chấm than đây. Bắt đầu là thấy có tiếng rồi đấy. Có phải chấm than là cái này không? Đúng rồi, chấm than là cái bảng này. Để biết đường lần sau còn là... Đây, bây giờ chạy về chỗ nào nhỉ? Chạy về chỗ cái witch hut đấy đúng không? Đây. Ui, cây cối rơi như thật đấy. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw Investigate the witch hut. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Tìm cái... Đây này, hình như vừa nãy thấy ở đây này. Đây đúng không? This fuse is busted. This one looks good. Đây. Should really stop littering though. Cái này là gì? Handgun ammo hả? Có 17 viên đạn. Cái này là battery pack. Cái này là hồi máu. Item này. Ok. Tạm thời thấy đã. Bây giờ đi về sửa cái kia ha. Cái chỗ này lấy rồi này. Rồi, đã có điện. The break room is a place where you can save a local. Save vào này. Cái này là lưu game thôi. Ok, cứ lưu đi ha. Another page. Tìm được một tờ giấy khác này. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Saga pushed the heart through the hole in the side. There was a key. The key was that hole. Liên quan gì đến chi chiếc gì ấy nhỉ? This mug always cheers me up. Các bạn là chi chiếc gì ấy loanh quanh cái cây à?
Weapon upgrade. Mấy cái này thì từ từ đi ha. Chưa có gì mới cả. Map xem nào. Container gì đấy? Như trong nhà còn cái gì nữa mình chưa tìm thấy sao ấy nhỉ? Container kìa. Đấy, đúng rồi. Đạn à? Đóng cửa lại này. Có gì đâu. Interpret the best meaning, có nghĩa là bây giờ phải tìm hiểu xem là cái tờ giấy nó nghĩa gì hả? Nếu mà tìm hiểu cho xem cái tờ giấy đấy nghĩa gì thì có khả năng là sẽ phải là chui vào trong cái tâm trí của mình ra, đúng không? Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed. Interpret the best meaning là sao? Anh em cho tôi đi nhé, xem cái interpret nó là cái gì nhỉ? Tiếng Anh thì hơi kém, chưa hiểu lắm. Interpret. Diễn dịch cái nghĩa của cái tờ giấy đấy hả? Là sao nhỉ? Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the... Đây này. Witch ladle towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sky. Nightingale's heart, a cold dead lump in her hand. Her definition of sanity has changed since he arrived at his town. But she chose the best word forced to. Saga addressed the witch. She screamed to read. The first part of the writer was the smother line of the heart. The second part recited from memory the words you had written on the page. I brought you the hurt which showed me the terror. Saga pushed the hurt to the hole in the side. This was the key.
cái đoạn này này. Tôi đã mang đến cho bạn trái tim. Saga push the hurt through the hole in the side. Là sao nhỉ? Khó hiểu vãi cả nồi. Rốt tiếng Anh chơi mấy cái trò này khó thật đấy. Cái gì đây? Định mệnh mưa gió tối tăm này này. Hai cái hỏi chấm này là gì nhỉ? Point of interest. Cái này không đi được nữa rồi. Mẹ lang thang ở chỗ này thì kinh vãi cả trường nữa. Mình đang ở đâu đây? General Store đúng không? Ở chỗ này nó có cái đèn ánh sáng như này, khả năng là tí nữa sẽ có cái thằng Nightingale ấy. Đây là đang quay lại à? Đi vào đây xem có gì không. Ui. Đéo gì đây? Giật cả mình.
Check with Lady Fortuna at the counter. Check with Lady Fortuna at the counter ha. Lady gì ở đâu nhỉ? Ở bên này có một cái hỏi chấm nữa này. Quy là thay đạn, thay năng lượng pin của đèn pin ha. Vẫn là cái minh ninh này thôi. Vấn đề bây giờ là minh ninh như thế nào? Check with Lady Fortuna at the counter. Lady Fortuna là cái gì ta? I don't think I'm done here yet. Này đi ra ngoài rồi. Cái chỗ này nó bảo là mình phải đâu nhỉ? Đây là đây này. Check with Lady Fortuna at the counter. Bây giờ có từ 0 đến 10 số. Ui, bây giờ mà không biết mã để mở cái này là 1000 lần đấy, thôi chịu. Cái này tính sau đi ha. Bây giờ nhiệm vụ này. Dịch nghĩa của cái tờ giấy này ha. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign, Nightingale's heart, a cold, dead lump. Sao? Bây giờ dịch nghĩa mấy cái này như nào? À đây. Yep. Already got the answers to these. Hiểu rồi. Đó là những cái thứ mình thu thập được ha. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign.
Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Ok. Mình đang ở cái chỗ này đây. Lấy được cái trái tim rồi. The text on the heart is clearer now. Legible. Quả tim mà. Cái tờ giấy này là sẽ ở đâu ra? Đây, where's the heart rồi. Còn cái này chắc ở đây ha. Sounds literary, but what does it mean? I feel like I recognize this. The fridge. Bắt đầu này. Thế nào cũng có biến ở quả này nhá. Chuẩn bị sẵn tinh thần. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Nó bảo là đưa cái quả tim này cho ai nhỉ? Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Place the heart in the which side? À, đây rồi. Which side đây rồi, tìm mãi mới thấy. Ok này. Tìm mãi mới thấy which side là cái gì.
Định mệnh. Thôi, tìm thấy cái website này nhá. Rồi tạm thời hôm nay thế nhá. Mai anh em sẽ chơi tiếp cái đoạn này sau rồi. Game nhiều lúc cũng đau đầu phết đấy. Ok, hôm nay dừng ở đây nha anh em.